Chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với một video clip nữa của chương trình Daddy, Son and the Law. Ngày hôm nay mình và em Mip sẽ nói chuyện với các bạn về một số những cái phương thức giải quyết tranh chấp thay thế, tiếng Anh gọi là Alternative Dispute Resolution (ADR) để giải quyết các tranh chấp dân sự tại bang Victoria, tại Úc. Xin mời bạn bắt đầu. Hello everyone, and welcome back. Today, I would like to talk about dispute resolution methods in the civil justice system in Victoria, Australia. Firstly, I'd like to note that the dispute resolution methods that I will discuss today are alternative dispute resolution methods, which are also known as ADR. This means that there are dispute resolution methods that are alternative to traditional ones, such as courts, tribunals, and complaints bodies. I will talk about those separately. For today, I will only talk about three forms of ADR, meaning mediation, conciliation, and arbitration. These methods are encouraged by the legal system because they are all less expensive and less stressful than court actions and can be even less expensive than tribunals. Cảm ơn em Mip. Như vậy là trong cái bài này chúng ta sẽ tập trung vào ba cái phương thức ADR. Gọi là ADR, gọi là alternative bởi vì là nó được sinh ra để thay thế cho những cái phương thức giải quyết tranh chấp truyền thống như là tòa án courts, đúng không? Hoặc là những cái tòa khác tribunals, hoặc là một số những cái đơn vị khác mà để xử lý những cái khiếu kiện complaint của mọi người. Và ba cái phương thức chủ yếu này ở đây, đặc biệt là trong các tranh chấp dân sự với thương mại, là gồm có mediation, conciliation và arbitration, hòa giải và trọng tài. Và theo như Mip nói thì đây là những phương thức mà mọi người được khuyến khích sử dụng bởi vì tiết kiệm chi phí hơn và tránh xì chét nhiều hơn so với việc phải ra tòa hoặc là ra các cái tòa án khác. Mời Mip tiếp tục. Firstly, there is mediation. In mediation, both parties sit down and discuss the issues they disagree on, put their side of the case, and try to reach an agreement through negotiation. This is done with the help of a mediator, who is an independent and impartial third party. Mediators try to empower the parties to make them feel more in control of the situation and more confident during negotiations. Mediators do not necessarily need to have expertise in the field which the case is on, but they must have good people skills and a high level of conflict resolution skills. This is because their job is to help people come to a decision and not make a decision for them. A mediator will not make decisions regarding breaches of law or offer legal advice either. All discussions during mediation will be without prejudice. This means that the parties are free to discuss the case and the strengths and weaknesses of each case without those discussions being used against them later. This allows for parties to speak freely without fear of it affecting their case afterwards. If the parties resolve the case, they will normally enter a legally binding contract known as terms of settlement or a deed of settlement. This can then be enforceable by courts. Cảm ơn Mip. Như vậy cái phương thức ADR đầu tiên mà em Mip nói về đó gọi là tiếng Việt gọi là hòa giải, mediation. Và đây là một phương thức mà hai bên ngồi lại với nhau và cố gắng là thỏa thuận được, thống nhất được để mà hòa giải cái tranh chấp. Nhưng cái điều đặc biệt đấy là không chỉ có hai bên tự đàm phán, mà ở đây có một sự trợ giúp của người thứ ba gọi là mediator, là hòa giải viên, là một người cũng độc lập, trung lập ở giữa. Và cái người hòa giải viên này, người ta không cần thiết phải có chuyên môn về cái lĩnh vực tranh chấp, nhưng mà người ta có khả năng giúp được các bên xích lại gần lại với nhau. Người ta có thể biết nói chuyện, biết thuyết phục các bên để mà giúp hai bên đạt được thỏa thuận. Cái người hòa giải viên này, người ta sẽ không đưa ra quyết định gì cả.
người ta sẽ không nói là bên này vi phạm hợp đồng, bên kia vi phạm pháp luật hay là quyết định gì cả. Người ta cũng không tư vấn cho bên nào cả, nhưng mà người ta sẽ cố gắng kéo hai bên lại để gần với nhau. Thế thì đây cũng là một cái điểm thuận lợi cho hòa giải ở chỗ là hai bên tự thỏa thuận được này, hai bên kiểm soát được tình hình này dưới sự hỗ trợ của hòa giải viên. Nhưng mà nếu hai bên mà không thỏa thuận được thì cũng không có kết luận gì cả, đúng không? Thế thì để mà hai bên có thể thoải mái trao đổi trò chuyện thì những cái trao đổi ở trong quá trình này nó hay gọi là without prejudice. Có nghĩa là gì? Tức là hai bên muốn nói gì thì nói, nhưng mà sau này những cái lời nói đó không được sử dụng để mà chống lại một bên nào ở trong tòa án sau này cả. Cho nên hai bên có thể thoải mái muốn nói gì thì nói. Cuối cùng nếu hai bên mà thống nhất được với nhau là hạnh phúc nhất, và hai bên sẽ ký với nhau một cái thỏa thuận có hiệu lực pháp lý ràng buộc, gọi là terms of settlement hay là deed of settlement, hay gọi là settlement agreement. Và khi có thỏa thuận đó thì là nó sẽ có hiệu lực ràng buộc các bên. Thì đấy là một cái việc hòa giải thành công. Secondly, there is conciliation. Conciliation is very similar to mediation in that it involves a third party helping the parties reach an outcome. The independent and neutral third party is known as the conciliator. The conciliator listens to both sides of the dispute and makes suggestions about appropriate ways of resolving the matter. This is one of the points where conciliation differs from mediation, in that a conciliator helps the parties explore outcomes of their dispute, while a mediator only helps the parties reach a decision. The second difference from mediation is that a conciliator is usually someone with specialist knowledge about the subject knowledge of the dispute. Similarly to mediation, decisions made by a conciliator are not legally binding on the parties unless they enter terms of settlement. Discussions in conciliation are also without prejudice, meaning they cannot be used against either party if the matter is not resolved at conciliation. Cảm ơn Mip. Cái phương thức thứ hai gọi là conciliation, anh nghĩ là tiếng Việt chắc cũng gọi chung là hòa giải, nhưng không biết là có cái từ khác nào không cho tiếng Việt cho cái khái niệm này. Thì nó cũng tương tự như là mediation ở chỗ là nó cũng có một bên thứ ba đứng ra để giúp các bên xích lại gần với nhau, đạt được thỏa thuận, một cái bên trung lập ở giữa. Nhưng cái khác với cả mediation, ít ra là ở cái bang Victoria, Australia này, tất nhiên là mỗi một nơi một khác, nhưng mà cái cách hiểu thường xuyên ở đây ấy, là thông thường conciliator là người có chuyên môn trong cái lĩnh vực tranh chấp, đúng không? Và thứ hai, và vì điều đó là cái người conciliator này, người ta có thể đưa ra một số những cái đề xuất, đưa ra một số những cái khuyến nghị là nên giải quyết vấn đề này thế này, nên giải quyết vấn đề kia thế kia. Đó. Trong khi cái người mediator thì người ta không làm như thế. Thì đấy là hai cái khác biệt lớn nhất giữa conciliation và mediation là như vậy. Thế còn cuối cùng thì cũng là nếu mà hòa giải thành công được thì lại cũng ký nhau một cái bản thỏa thuận gọi là terms of settlement như là Mip có nói. Và ngoài ra thì những cái trao đổi ở trong quá trình này cũng gọi là without prejudice, giống như trong mediation. Lastly, there is arbitration. Arbitration is the most formal and expensive of all the ADR methods I will talk about today. Though, arbitration is still less formal than a court. Arbitration involves an independent third party known as an arbitrator who listens to the parties and tries to help the parties reach an agreement. If the parties cannot reach an agreement themselves, an arbitrator can make a legally binding decision on the parties. This guarantees that by the end of the arbitration, there will be an outcome, regardless of the parties' decisions. The decision the arbitrator makes is called an arbitral award, and it is fully enforceable if the parties do not comply with it. An arbitrator will have general knowledge about the topic of discussion and will have an understanding of the applicable law. Legal representation is also allowed, which means that arbitration can be a rather expensive process. Arbitration is also flexible in its procedures, as in the parties can choose how the evidence is presented, how formal the arbitration is, and what procedural rules apply. There are generally two reasons that parties go to arbitration. First is that
when parties have previously agreed in a contract that any dispute will go to arbitration, or secondly, that the magistrate's court will send the parties to arbitration, as this is what happens to civil claims of less than $10,000. Cảm ơn Mip. Cái hình thức thứ ba là trọng tài, arbitration. Thì trong ba hình thức thì trọng tài thì có vẻ căng thẳng nhất và cũng đắt đỏ nhất. Mặc dù nó cũng ít căng thẳng hơn là một cái tòa án. Vẫn có bên thứ ba trung lập ở giữa là hội đồng trọng tài viên. Và cái điều quan trọng nhất ấy là tại cái tố tụng trọng tài này ấy, mà nếu các bên vẫn không thống nhất được với nhau về cái tranh chấp đó, không thể hòa giải được, thì lúc đó trọng tài viên sẽ có quyền đưa ra một cái quyết định ràng buộc. Bên nào đúng, bên nào sai, bên nào phải trả cho bên nào bao nhiêu tiền. Như vậy là cuối con đường này ấy, bao giờ cũng cho ra một kết quả. Đó. Dưới hình thức gọi là một phán quyết trọng tài, arbitral award, và các bên bắt buộc theo luật là phải tuân thủ thực hiện cái phán quyết đó. Và thông thường như vậy, trọng tài viên thì đều có một cái kiến thức chung về cái lĩnh vực tranh chấp, và điều quan trọng thông thường trọng tài viên cũng hiểu biết về luật pháp nữa. Tại vì đây bắt đầu trong vấn đề này là bắt đầu có nhiều bóng dáng của luật pháp. Luật áp dụng là gì? Phải thông thường có luật sư tham gia, phải có chứng cứ được đệ trình, rồi các luật sư phải tranh luận, tranh cãi theo những thủ tục trọng tài. Và vì thế quá trình nó phức tạp hơn, đắt đỏ hơn, có thể kéo dài hơn, nhưng nó sẽ có một kết quả ở phía cuối con đường. Và thông thường cái việc này xảy ra khi các bên đã thỏa thuận trước với nhau ở trong hợp đồng, có một điều khoản trọng tài, một thỏa thuận trọng tài, tức là nếu có tranh chấp thì sẽ ra trọng tài xét xử. Hoặc ở Victoria này thì nhiều khi những cái tòa sơ thẩm cũng có quyền với những tranh chấp nhỏ thì quyền yêu cầu các bên là phải ra một cái cơ quan trọng tài để giải quyết, để tránh những cái quá tải cho hệ thống tòa án. To sum up, mediation and conciliation are good for resolving disputes if the parties can reach an agreement themselves. They are quick, inexpensive, and help maintain the relationship, and at the same time, the parties can control the outcome. However, they may not be productive if the parties do not agree, because mediators and conciliators cannot make binding decisions. On the other hand, arbitration will always result in an agreement or a binding decision. However, it may be more expensive and may not help maintain the relationship. Also, the parties cannot control the outcome of arbitration if it is a legally binding decision, as the arbitral award is handed out by the arbitrator. Thank you, Mip. Như vậy tóm tắt lại ấy, là hai phương thức mediation và conciliation thì rất là tốt để giải quyết tranh chấp dân sự, bởi vì nó nhanh này, rẻ này, và giúp hai bên là giữ được quan hệ, và hai bên cũng kiểm soát được cái kết quả của nó. Thế nhưng cái giá của nó là phải đòi hỏi hai bên phải rất là hữu hảo, phải rất là thiện chí và thỏa thuận được hòa giải tranh chấp. Còn nếu hai bên vẫn không thỏa thuận được ấy, thì cái quá trình nó không hiệu quả, bởi vì là cái người mediator và người conciliator không có quyền make một cái binding decision, không có quyền ra một quyết định có tính ràng buộc. Thì trong khi đó thì là trọng tài hay ở chỗ là gì, là sẽ luôn có kết thúc. Các bên không thỏa thuận được thì sẽ có một quyết định trọng tài, phán quyết trọng tài đưa ra để giải quyết tranh chấp. Nhưng mà điều đó đồng nghĩa với việc là đây là một quá trình nó đắt đỏ hơn, và các bên có thể cũng không giữ được quan hệ nữa. Và quan trọng là gì, các bên không kiểm soát được cái kết quả của trọng tài, bởi vì kết luận được đưa ra bởi trọng tài viên, và điều này có thể nằm ngoài cái sự kiểm soát của các bên. Thì đó là cái tóm tắt về ba hình thức ADR mà em và mình trình bày trong ngày hôm nay về mediation, arbitration và conciliation. Hy vọng các bạn đã thu lượm được một chút kiến thức cũng như một số từ vựng để giúp cho cái việc học luật của các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm tham gia, và xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo của chương trình Daddy, Son and the Law. Xin chào, bye bye.